Chào mừng các bạn đến với kênh Coding ESP32. Hôm nay mình xin giới thiệu các bạn bài số 5 thực chiến với cảm biến góc quay hiển thị qua cổng truyền thông nối tiếp. Các bạn quan sát hình ảnh bên dưới, đây là module ESP32S và bên cạnh nó bên tay phải này là module góc quay cho phép ta quay một góc từ 0 cho đến 333 độ. Thì đối với module góc quay này thì có 3 cái chân để chúng ta có thể đấu lối, đó là chân VDC, chân out và chân GND. Thì đối với chân VCC này thì các bạn đã đấu với nguồn 3,3V. Các bạn chú ý chỗ này nhé. Vì chúng ta nếu đấu với nguồn 5,5V thì nó sẽ toàn tràn than cho than của con ESP32 này. Tức là cái điện nó chiếu đấy, nó chỉ đến 3,3V thôi. Đấy. Chính vì vậy mà các bạn ta lưu ý khi ta dùng trực tiếp module này thì ta đấu nối với 3,3V thôi trên VDC này. Chân thứ hai mà các bạn quan tâm đó là chân out được kết nối với chân D34 hay là GPIO 34. Thì theo mô tả trên hình ảnh này thì các bạn kết nối dưới màu vàng. Chân cuối cùng là chân GND thì kết nối với GND của hai module với nhau. Và dây này mình để là dây hình ảnh là dây màu đen, các bạn lưu ý. Để chúng ta có thể lập trình giao tiếp được với bút góc quay từ 0 cho đến 333 độ thì chúng ta chuyển sang phần thiết kế cái phần mềm nhúng. Như các bạn đã biết là các cái bài khác mình cũng đã giới thiệu, đó là chúng ta sẽ thiết kế theo dạng module, là đối vào gồm có input.cpp và input.h, đối ra là display.cpp và display.h, và chương trình chính là main.cpp và main.h. Mục tiêu của quá trình này đó là giúp chúng ta sau này có thể mở rộng cái dự án của mình lên. Đấy, hoặc thu hẹp một cách đơn giản. Đấy, bằng cách bớt các module này đi thôi. Như vậy các bạn ta chú ý khi mà ta sử dụng thiết kế cái chương trình ấy, làm sao cho nó hợp lý. Thì để chúng ta có thể lập trình với từng module này thì chúng ta sẽ chuyển sang phần lập trình trên VS Code. Đây là giao diện VS Code. Và VS Code này các bạn vào cái phần Platform IO, sau vào Project Configuration, chọn Create New Project để chúng ta vào phần WinRAR, Project WinRAR. Cho phần Project WinRAR này thì các bạn đặt tên ở đây cái project đó là bài số 5. Bài. Và trong phần bot này thì các bạn đặt gọi nó là DOIT SP32 Develop V1. Trong phần cái chương trình biên dịch, phần hỗ trợ biên dịch ta dùng Arduino. Và trong cái phần lưu trữ thì các bạn chọn ổ D. Trường hợp này tôi chọn ổ D và chọn vào trong cái phần YouTube, chọn bài 5, sau đó chọn Philip. Các bạn có thể đặt ở địa chỉ khác tùy vào cái yêu cầu lưu trữ của các bạn. Ở đây chúng ta sẽ thấy là VS Code sẽ tạo cho ta một cái chương trình mẫu của hàm main. Các bạn lưu ý nhé. Tuy nhiên cái hàm mẫu này có thể là chúng ta sẽ không sử dụng hoàn toàn bộ mà ta dùng phần thôi. Ví dụ trường hợp này ta cái hàm main function này chúng ta không dùng đến, ta bỏ đi. Đấy, phần setup này, phần setup này các bạn bỏ cái nội dung cho setup này đi. Đấy, phần nốt này thì chúng ta cũng bỏ cái chú thích này đi và ta thêm vào đây cái void và chữ nghiệp. Sau đó cắt cái thằng này xuống dưới, chuyển thằng này lên trên, cho phải vào. Chúng ta để tạm này đã, để ta đi vào làm các nội dung khác, sau đó ta mới quay trở lại ta thiết lập cho cái phần main.cpp và main.h sau. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo một file để theo đúng cái cấu trúc của cái chương trình, đó là input.h. Cái tiếp theo là input.cpp. Tiếp theo nữa là display.h. Sau đó là display.
cpp. Cuối cùng là main.h. Như vậy đã đầy đủ các thành phần của của cấu trúc chương trình, gồm có 6 file. Đấy, 2 file liên quan đến main, 2 file liên quan đến input và 2 file liên quan đến display. Đầu tiên chúng ta sẽ thiết lập cho cái file input.h. Trong phần input.h thì các bạn chúng ta sẽ kiểm tra cái điều kiện xem là cái nhãn là input.h này, input.h này đã được định nghĩa chưa. Nếu chưa định nghĩa tức là chúng ta chưa gọi đến cái thư viện này, như vậy chúng ta cần có cái định nghĩa cho nó. Sau đó các bạn sửa heading. Trong phần này các bạn chúng ta cần liên kết cái thư viện này chính là Arduino. Sau đó ta khai báo các nguyên mẫu hàm thôi, nguyên mẫu hàm. Chúng ta có một số hàm sau đây. Thứ nhất là đầu tiên là setup đầu ra đó, đầu vào, cho đó setup và input rồi. Thứ hai là cái hàm đọc giá trị ADC. Giá trị ADC đây là đưa về là 12 bit, như vậy ta sẽ có chế độ phản hồi về là 23, như vậy ta đặt hạt kiểu nguyên là get ADC rồi. Lý do chỗ này là chúng ta sử dụng cái ADC 12 bit. Đấy. Các bạn xác định rõ từ thời ban đầu để tí ta làm nó dễ. Sau đó chúng ta sẽ thiết với cái khai báo nguyên mẫu hàm cho cái vấn đề chuyển đổi giữa cái giá trị đọc được ADC sang góc. Mở góc ở trường hợp này là góc số thực, như vậy ta có float là get angle, và mình chuyển vào đây là cái giá trị góc, như vậy ta cần đây là ADC. Cái này là chuyển đổi này, chuyển đổi giá trị ADC sang góc. Này, các bạn chú ý cái này nhá. Rồi ta copy các nội dung này sang phần input.cpp. Ở đây mình sửa đây là input.h. Trong phần input.h này chúng ta cần thực hiện một số nội dung sau đây. Thứ nhất là chúng ta cần phải khai báo các cái biến. Thứ nhất là biến liên quan đến cổng, là liên quan đến chân kết nối. Thứ hai là các cái biến liên quan đến ADC, và thứ ba là cái biến liên quan đến vấn đề về chuyển đổi góc. Vậy ta có cái biến thứ nhất là liên quan đến kết nối static. Mình đây là rotation, repeat, và đặt ở đây là 34, tức là hiện nay là kết nối với chân là GPIO 34. Các bạn ý chân này là chân ADC. Đấy. Nếu bạn kết nối sai chân thì họ không nhận được dữ liệu đâu. Nếu kết nối vào chân số thì chúng ta sẽ không sử dụng được. Trường hợp này là kết nối vào chân tương tự, vì tín hiệu trả về là tương tự. Tiếp theo là các bạn cần copy các nội dung này. Cái đầu tiên, cái thứ hai cần sửa nó chính là cái giá trị của ADC cực đại là bao nhiêu. Gọi là ADC, gọi là max ADC. Trường hợp này là 12 bit, như vậy là tôi với nó giá trị cực đại nó là 4095. Đấy. Trường hợp này mình là ADC là 12 bit. Đấy. Hay nói khác chính là bằng 2 mũ 12. Đấy. Thì mình lấy để tính được ra là giá trị là 4095. Tiếp theo là ta lấy cái giá trị góc quay cực đại của nó bao nhiêu. Thì góc quay này ta thấy là nó là 333. Do là số thực, như vậy là 333.0, như vậy ta cần khai báo biến float. Ở chỗ này là max của angle. Ta có 333.0. Thì chỗ này mình điều chỉnh nó này là gì đấy, góc cực đại của cảm biến. Đấy, các bạn chú ý cái này nhé. Sau này rồi chúng ta sẽ sửa cái nội dung ở đây. Cái này chính là gì đấy?
thiết lập cho đối bài. Thì hàm setup này, input này chúng ta sẽ thiết lập cho cái đối vào của nó là ADC. Đấy. Và ADC này là gì, chúng ta dùng là chế độ 12 bit, như vậy là có cái analog configuration, các bạn đặt là 12 bit. Như vậy là trường hợp này là chọn ADC là 12 bit. Cái này nó phải tương ứng với cái giá trị là max ADC các bạn nhé. Nếu chúng ta đánh đến số 8 thì số này là không phải là 4095 đâu, các bạn lưu ý như vậy. Cái thứ hai là chúng ta nhận giá trị ADC về. Nhận giá trị ADC về. Thì chỗ này rất cơ bản này, các bạn cho enter này. Đấy. Analog read, và phải nhận giá trị về, đây là cái chính là cái chân là rotary pin. Để đọc cái đấy, đọc cái giá trị ADC. Và tiếp theo của chúng ta đó chính là chúng ta viết cái hàm, viết cái nội dung với hàm là chuyển đổi. Cái hàm này là chuyển đổi ADC sang góc. Các bạn chú ý cái này nhé. Thì đối với phần chuyển đổi ADC sang góc ấy, thì chúng ta sẽ viết như sau. Và chúng ta cần một khai báo một cái biến góc để angle. Biến này sẽ bằng cái giá trị của ADC mà chia cho cái giá trị max của ADC. Tuy nhiên cái giá trị ADC đây là giá trị mà số nguyên, như vậy ta cần chuyển đổi sang số thực ADC. Sau đó chia cho cái max của ADC. Sau khi chia xong thì các bạn chúng ta sẽ nhân với cái max của cái angle, như là ta đã chuyển đổi xong. Sau đó nhiệm vụ cuối cùng thì nhờ chúng ta trả lại cho thiên hàm và angle. Đó, các bạn chú ý cái này nhé. Như vậy tôi đã viết xong rồi cái hàm, các cái hàm cho cái nội dung của của cái file input.cpp. Sau đây chúng ta sẽ chuyển sang phần display.h. Đối với display.h thì chúng ta cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ có cái kiểm tra cái điều kiện để nó được gọi, đúng không? Tức là display h. Các bạn copy nội dung này. Nếu như nó không có định nghĩa, chưa định nghĩa, ta sẽ định nghĩa nó ra, và sau đó ta sẽ có cái if. Trong phần display trong h này thì chúng ta cần lưu ý là chúng ta khai báo cái biến, khai báo cái thư viện là thư viện Adilo, và ta có hai cái với mẫu hàm được khai báo với mẫu hàm. Biến mẫu hàm thứ nhất là hàm void setup display void. Hàm thứ hai là hàm hiển thị thôi, các bạn cho để display void. Các bạn chú ý nhé. Sau đó copy nội dung này sang phần display thôi. Ở đây mình sửa cái này thành display chấm h. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành viết các cái hàm giống như nó. Cái hàm này chúng ta cần khai báo là cái serial begin, tốc độ truyền thông của nó là bao nhiêu, là 9600. Đây là thiết lập cho tốc độ truyền thông của cái module SP32 ở chế độ truyền thông nối tiếp. Để phù hợp với máy tính thì các bạn chúng ta cần phải thiết lập ở trong platform nữa. Trong platform này các bạn thấy là chưa có, đúng không? Chúng ta cần có chữ monitor, monitor speed này. Các bạn đặt là nó bằng là 9600. Như vậy thì tốc độ truyền thông máy tính là 9600, tốc độ truyền thông của module SP32 là 9600. Như vậy chúng ta thấy nó đồng bộ với nhau thì chúng ta mới truyền thông tin mới nhìn thấy được, mới bắt tay nhau được để thực hiện. Sau các bạn chuyển về phần display.cpp, chúng ta thực hiện tiếp. Tại phần đây chúng ta sẽ gọi cái hàm delay, nó tạo chế cho nó một giây để nó ổn định cổng. Sau đó chúng ta có thể viết ra được những cái thông báo ở đó. Trường hợp này
này mình viết ra một thông báo để chúng ta biết rằng là hệ thống đã làm việc, truyền thông đã làm việc. Đây mình có thể ghi ở đây là gì đây, là cộng với tiếp, đúng không? Được mà. Hoặc chỗ này có thể ghi là đây là gì đấy, là đọc và ghi, đọc và hiển thị, đúng không? Hiển thị góc y. Sau đó các bạn xong được cái phần phần cài đặt cho cái display. Tiếp theo chúng ta viết cho cái hàm display. Thì đối với hàm display ấy, chúng ta có một vấn đề sau đây. Nếu các bạn có để thuần túy thôi thì chúng ta sẽ hiển thị liên tục và cửa sổ màn hình sẽ bị trượt rất nhanh. Chính vì vậy mà chúng ta không thể nhìn thấy kết quả nó rõ ràng được. Nhiệm vụ ở đây chính là chúng ta hiển thị những cái quả mà nó khác nhau thôi, còn cái quả giống nhau thì chúng ta sẽ không hiển thị nữa. Chính vậy mà các bạn cần khai báo một cái biến tĩnh. Trường hợp này mình khai báo in và xếp vào đây chính là mình hiển thị vào đây là cái xếp vào đây là xếp ADC cho bằng -1. Ở đây các bạn thấy là ở phần display này, nếu chúng ta để void thôi thì chúng ta sẽ có một vấn đề là chúng ta phải khai báo rất nhiều biến. Vì vậy các bạn ta cần khai báo cái biến nhất ADC và biến thứ hai là biến float, đúng nhỉ, là angle. Như vậy chúng ta sẽ rất thuận lợi trong quá trình ta viết chương trình để chúng ta không khai báo biến nhiều. Từ đó các bạn có thể chuyển sang copy cái nội dung này sang phần display này, điều chỉnh lại cái phần display display này nhé các bạn nhé, viết vào đây. Đấy. Rồi nó quay trở lại thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ viết như sau. Nếu như mà cái set angle này của ADC này nó khác với cái ADC, đấy, thì chúng ta mới hiển thị các bạn nhé. Trường hợp này mình sẽ có serial foreign này. Và bây giờ mình hiển thị ra. Đây mình vào ADC cho bằng với giá trị % D. Sau đó chúng ta sẽ đưa vào đây là cái giá trị ADC. Tiếp theo phải có cái serial tiếp là hiển thị cái góc thôi các bạn. Bây giờ hiển thị góc. Vậy mình để cách ra tí nhé các bạn nhé, mình cách ra một chút để cho mình cho đây là angle bạn. Và bây giờ phần trăm của angle đây là gì đấy, định dạng nó hiển thị chính là 0.1h, tức là f, tức là gì đây, là chúng ta hiển thị là sau dấu phẩy là 1 digit, và mình cho đây chữ S ở đây trên nền này. Như vậy sau khi nó hiển thị xong nó phải xuống giảm và trên nền này angle. Sau khi để xong thì các bạn chúng ta cần lưu ý là chúng ta phải lưu lại cái trạng thái trước đó, hiện tại các bạn nhé, trạng thái hiện tại của ADC. Do đó ta lưu lại như này. Chúng ta thấy là khi nào mà hai giá trị này khác nhau thì chúng ta mới hiển thị thôi, còn nếu giống nhau thì ta không hiển thị nữa. Như vậy thì màn hình nó đỡ trôi. Các bạn lưu ý như vậy. Chúng ta phải lưu lại tất cả cái file này và chuyển sang phần main.h. Để phần main.h này thì các bạn chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta cũng kiểm tra cái điều kiện để nó được gọi main.h. Cái bánh nhãn này được định nghĩa chưa? Nếu chưa định nghĩa tôi định nghĩa ra các bạn nhé. Sau đó các bạn cho edit. Trong phần này thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta hãy đưa vào đây các cái thư viện mà ta vừa đã xây dựng, ví dụ như là input.h, và thư viện thứ hai mà chúng ta đã xây dựng đó là display.h. Cuối cùng chúng ta sẽ khai báo với mẫu hàm thôi. Trường hợp này chính hàm của mình đấy là hàm setup, các bạn lưu ý nhé. Như vậy nó đã giải quyết xong được cái phần là main.h, ta chuyển sang phần main.cpp. Trong phần main.cpp thì các bạn chúng ta sửa lý ở đây. Chúng ta sẽ gõ đây là main.h và cái setup này ta bỏ đi. Trong phần setup chúng ta cần phải gọi hai cái file, hai cái hàm, đó cái hàm nhất là hàm setup.
chấm input. Thứ hai là setup chấm display. Thì hàm setup chấm input này chính là thiết lập cho nối vào. Còn setup display này chính là thiết lập cho lối ra, thiết lập hiển thị các bạn nhé. Thì tại đây các bạn chúng ta có thể ghi một số thông tin cần thiết. Ví dụ trường hợp này tôi ghi là cột dịch và chúng ta sẽ có cái mục đích ở đây nhỉ. Mục đích đây chúng ta đây chính là gì đấy, là thiết lập cho hệ thống, cho cái chương trình. Còn cái phần nốt đây chính là cái gì đấy, cái vòng lặp thôi, vòng lặp của chương trình, hay mình gọi cái này là tiến trình các bạn, tiến trình các bạn nhé, tiến trình. Thì trong phần này nhiệm vụ nó rất đơn giản thôi, ta sẽ khai báo cái biến là ADC, sau đó là đọc cái giá trị là ADC về, sau đó là khai báo cái biến float, biến liên quan đến angle, và angle sẽ bằng là cái get angle, và giá trị truyền vào đây chính là giá trị ADC, và đọc chữ đó. Sau đó chúng ta được cái giá trị góc rồi, nhiệm vụ cuối cùng là chúng ta hiển thị ra thôi. Các bạn cho display về, và bây giờ ta cho cái ADC về đây, sau đó cho angle. Đấy. Cuối cùng là ta dùng cái hàm delay để chúng ta sẽ cho nó trễ một chút, rồi mình cho là 500 giây. Thì chỗ này là nhiệm vụ đọc giá trị ADC. Còn chỗ này là chuyển đổi góc, chuyển đổi ADC thành góc, và chỗ này là hiển thị đồng thời là ADC và angle. Cái này là tạo trễ thôi. Các bạn lưu ý cái này nhé. Sau đó lưu lại nhé các bạn. Chúng ta bắt đầu tiến hành sang cái phần là biên dịch và làm. Thì các bạn cắm dây kết nối giữa module ERP32 với máy tính, sau đó chúng ta tiến hành biên dịch chương trình bằng cách là đưa vào phần platform và platform IO upload này để tiến hành chương trình hay tiến hành biên dịch. Đây, các bạn để ý đó, chương trình bắt đầu biên dịch. Chỗ này thì các bạn phải đợi một chút để cho trình biên dịch thôi. Tốc độ biên dịch thì phụ thuộc vào cấu hình máy tính của các bạn. Sau khi biên dịch xong, trình bắt đầu nạp vào cái chương trình và cái module ERP32. Ở đây nếu các bạn đã bị lỗi thì chúng ta sẽ xảy ra vấn đề có lỗi và ta cần phải sửa. Trường hợp này mình chưa thấy có lỗi, do đó là chỉ nó nạp trực tiếp luôn. Sau đó các bạn click vào cái phần là Platform IO Serial Monitor. Bạn đợi một chút. Đó, nó hiển thị cho ta cái góc, đúng không? Cái góc hiện tại của mình là 333. Sau đây mình sẽ chiếu cho các bạn xem cái ảnh liên quan đến vấn đề về cái xoay góc cho cái thằng cảm biến góc này. Mình sẽ vào phần cam các bạn nhé, bật cam lên.
Và trong phần cam này thì chúng ta sẽ chuyển đổi. Đối với máy tính tay thì ta phải chuyển đổi các bạn. Đây cái mô hình mình đây. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là xoay cái cảm biến này, xoay góc cảm biến. Các bạn thấy không? Cái góc cảm biến, góc cảm biến sẽ thay đổi giá trị, đúng không? Các bạn thấy không? Có cái độ nhiễu một chút khi mà chúng ta thay đổi. Xoay tiếp này. Đấy. Giờ xoay tiếp xuống thì sao? Đấy. Và nó xoay ngược lại xem có được đến 333 độ không? Cái này nó xoay nó hơi khó xoay một tí, các bạn chú ý nhé. Chúng ta được là 280 rồi. Xoay một chút nữa. Nó ta được 270. Đây nó không có cái nút xoay, chính vậy mà ta rất khó. Đây các bạn thấy không? Nó ra quay ra ta là cái góc là 333,0 độ, tức là giá trị cực đại của nó là 4095. Đấy. Như vậy là khi mà các bạn mà thiết lập ấy, thì các bạn chú ý ở chỗ phần là input này chấm cpp này, các bạn chú ý ở đây là số là 4095 này. 4095 chính là cái giá trị mà chúng ta chuyển đổi góc là 333,3 độ ở chế độ 12 bit các bạn nhé, chế độ 12 bit. Đấy, các bạn chú ý nhé. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong cái nội dung liên quan phần để giao tiếp với cảm biến góc xoay, góc quay. Cảm biến này là giao tiếp với tín hiệu là tín hiệu tương tự. Chính vậy các bạn chú ý là cái kênh mà chúng ta cần giao tiếp đó là chúng ta phải chọn loại chân tín hiệu đối vào là có thể sẽ áp dụng cho tín hiệu tương tự được. Nếu các bạn chuyển sang tín hiệu cái chân mà chỉ giao tiếp với số thôi thì các bạn sẽ không hoàn thành đâu. Các bạn chú ý nhé. Trường hợp này để dùng cái chân 34, chân 34 là chân gì có thể giao tiếp với ADC được. Chính vậy mà các bạn phải đặt được giá trị đưa về. Rất mong là các bạn chúng ta sẽ subscribe, chia sẻ, like, bình luận để giúp mình có cái động lực để làm các video tiếp theo nhé. Xin cảm ơn các bạn chú ý lắm nhé. Chúng ta bắt đầu tiến hành sang cái phần biên dịch và làm. Thì các bạn cắm dây kết nối giữa module EP32 với máy tính, sau đó chúng ta tiến hành biên dịch chương trình bằng cách là đưa vào phần platform và platform IO upload này để tiến hành chương trình sẽ tiến hành biên dịch. Đây, các bạn để ý là chương trình bắt đầu biên dịch. Chỗ này thì các bạn phải đợi một chút để cho trình biên dịch thôi. Tốc độ biên dịch thì phụ thuộc vào cấu hình máy tính của các bạn. Sau khi biên dịch xong, trình bắt đầu nạp vào cái chương trình và cái module EP32. Ở đây nếu các bạn bị lỗi thì chúng ta sẽ xảy ra vấn đề có lỗi và ta cần phải sửa. Trường hợp này mình chưa thấy có lỗi, do đó là chỉ nó nạp trực tiếp luôn. Sau đó các bạn click vào cái phần là Platform IO Serial Monitor. Bạn đợi một chút. Đó, nó hiển thị cho ta cái góc, đúng không? Cái góc hiện tại của mình là 333.
Sau đây mình sẽ chiếu cho các bạn xem cái ảnh liên quan đến vấn đề về cái xoay góc cho cái thằng cảm biến góc này. Thì mình sẽ vào phần cam các bạn nhé, bật cam lên. Và trong phần cam này thì chúng ta sẽ chuyển đổi. Đối với tiếng tay ta phải chuyển đổi các bạn nhé. Đây cái mô hình mình đây. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là xoay cái cảm biến này, xoay góc của cảm biến. Các bạn thấy không? Cái góc cảm biến góc cảm biến sẽ thay đổi giá trị, đúng không? Các bạn thấy không? Có cái độ nhiễu một chút khi mà chúng ta thay đổi. Xoay tiếp này. Giờ xoay tiếp xuống thì sao? Và nó xoay ngược lại xem có được đến 333 độ không? Cái này nó xoay nó hơi khó xoay một tí các bạn chú ý nhé. Chúng ta được là 280 rồi. Xoay một chút nữa. Nó ta được 270. Đây nó không có cái nút xoay, chính vậy mà ta rất khó. Đây các bạn thấy không? Nó ra quay ra ta là cái góc là 333,0 độ, tức là giá trị cực đại của nó là 4095. Đấy. Như vậy là khi mà các bạn mà thiết lập ấy, thì các bạn chú ý ở chỗ phần là input này chấm cpp này, các bạn chú ý ở đây là số là 4095 này. 4095 chính là cái giá trị mà chúng ta chuyển đổi góc là 333,3 độ ở chế độ 12 bit các bạn nhé, chế độ 12 bit. Đấy, các bạn chú ý nhé. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong cái nội dung liên quan đến phần để giao tiếp với cảm biến góc xoay, góc quay. Cảm biến này là giao tiếp với tín hiệu là tín hiệu tương tự. Chính vậy các bạn chú ý là cái kênh mà chúng ta cần giao tiếp đó là ta phải chọn loại chân tín hiệu đối vào là có thể sẽ áp dụng cho tín hiệu tương tự được. Nếu các bạn chuyển sang tín hiệu cái chân mà chỉ giao tiếp với số thôi thì các bạn sẽ không hoàn thành đâu. Các bạn chú ý nhé. Trường hợp này để dùng cái chân 34, chân 34 là chân gì có thể giao tiếp với ADC được. Chỉ vậy mà các bạn phải đọc được giá trị đưa về. Rất mong là các bạn chúng ta sẽ subscribe, chia sẻ, like, bình luận để giúp mình có cái động lực để làm các video tiếp theo nhé. Xin cảm ơn các bạn chú ý lắm nhé.